Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn chăm sóc được hoa lan, luôn có được rất nhiều hoa. Cây luôn xanh tốt, có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Có một cách chăm sóc hoa lan rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho cây luôn có được những cành hoa mới. Bằng loại phân bón mới này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn phát triển. Nó sẽ luôn xanh tốt, có rất nhiều rễ khỏe. Chúng ta tiết kiệm và sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Với cách làm đơn giản này, cành hoa hồi sinh nhiều hơn, hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ. Hoa giữ trên cành được lâu hơn và nở đẹp quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một củ hành. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Hãy cho tất cả củ hành này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan yếu có thể phát triển được rễ khỏe mạnh và luôn được xanh tốt như thế này, thì trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước cho cây. Và điều này sẽ giúp cho cây trao đổi chất, phát triển dễ dàng. Rễ sẽ được hồi sinh tốt hơn. Giúp cây dễ dàng hấp thụ phân bón. Và để trong 25 phút. Nếu không làm cách này thì những loại phân bón sẽ không có tác dụng. Dù trồng trên những loại chậu khác nhau, các bạn đều phải làm cách đơn giản này. Khi các bạn sử dụng cách làm này, sẽ giúp cho cây phát triển được xanh tốt, luôn được khỏe mạnh. Lá sẽ cứng cáp và cây sẽ không bị héo lá. Sau đó lấy ra. Và đây là cách để giúp cho những cây hoa lan được phát triển xanh và luôn được khỏe mạnh hơn. Những cây yếu sẽ có được rễ rất tốt. Khi làm cách này sẽ giúp loại bỏ các cặn muối trắng, làm sạch rễ và chất trồng, tạo điều kiện cho phân bón mới hấp thụ dễ hơn. Đây chính là nguyên nhân làm cho hoa lan không phát triển và không có hoa. Chất trồng rất bẩn. Khi các bạn sử dụng cách làm này
thì nó sẽ giúp cho phân bón mới được hấp thụ qua rễ rất nhanh. Và cũng là cách để giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển luôn có được những chiếc rễ rất tốt. Một cách rất đơn giản để chăm sóc hoa lan tại nhà. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 1 lít nước. Các bạn sử dụng thêm bột baking soda. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển. Và đây là chất rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa rất nhỏ như thế này. Phương pháp thứ nhất, hãy dùng nó để lau lá cho những cây hoa lan này. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho cây luôn được xanh, luôn được khỏe. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tuần 1 lần. Lá sẽ rất xanh. Hãy nhớ lau dưới mặt lá. Điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Hoa lan sẽ được xanh và khỏe hơn. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn được xanh. Điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho cây trao đổi chất rất dễ dàng. Những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh và tốt hơn rất nhiều. Cách 2 là hãy dùng nó để tưới phun sương cho cây. Sau đó hãy phun trực tiếp cho cây vào buổi sáng, không áp dụng vào ban đêm, giúp cho hoa lan yếu và chậm phát triển được xanh, được khỏe mạnh hơn. Các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Cây hồi sinh rễ rất tốt. Một trong những cách rất tuyệt vời để giúp cho cây hoa lan được phát triển và hồi sinh được rễ khỏe hơn. Và đến chiều thì những chiếc lá này sẽ khô lại. Cây sẽ luôn trao đổi chất và tốt hơn rất nhiều. Hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần 1 lần. Cây sẽ rất khỏe và bền vững hơn. Lá mới phát triển rất tốt. Sau đó tưới vào gốc của cây.
có thể xen kẽ với những loại phân bón khác. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Và hãy để trong 20 phút. Phân bón hữu cơ luôn là nguồn dinh dưỡng để giúp cho cây bền vững, phát triển được nhanh hơn. Nó sẽ luôn xanh tốt và được khỏe mạnh hơn với loại dinh dưỡng này. Sau đó lấy ra và hãy để những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Nó giúp cho cây luôn được phát triển rất tốt. Những cây yếu vẫn hồi sinh được rễ khỏe mạnh. Và cách làm này sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh và rất tốt. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Hoa lan luôn được khỏe mạnh và được xanh tốt hơn với những cách làm rất dễ này. Và điều này cũng giúp cho cây hồi sinh và phát triển rễ rất tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và đây là loại dinh dưỡng hữu cơ mà rất dễ tìm tại nhà. Những cây rất yếu vẫn được phát triển rất tốt. Cây có rễ khỏe mạnh. Khi lá xanh, rễ phát triển tốt. Nó sẽ giúp cho những cành hoa được hồi sinh dài, phát triển được khỏe mạnh hơn. Một trong những cách rất tuyệt vời để giúp cho hoa lan được phát triển dù là những cành hoa. Cây rất khỏe. Những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển tốt. Và nó giúp cho hoa giữ trên cành phát triển được tốt hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những phụ đề mà mình đã có chia sẻ. Và đây là loại dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan được hồi sinh. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh những cây hoa lan. Khi hoa lan bị nấm hoặc đã bị thối lá, chúng ta đừng bỏ đi. Với cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh rất dễ. Và điều quan trọng là hãy bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Đây là một trong những chất trồng giữ ẩm rất nhiều và nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Có rất nhiều nguyên nhân làm cho những phần này của hoa lan đã bị khô héo. Các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối ở đây.
Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Ngay tại phần này, những chiếc lá đã bị vàng và phần này đã bị khô, nên các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta hãy gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Và chiếc lá này nữa. Các bạn chỉ hồi sinh được khi phần này còn tươi và khỏe. Còn phần gốc này chúng ta sẽ kiểm tra và giữ lại những rễ còn tươi và tốt. Và những rễ còn tốt các bạn sẽ giữ lại để giúp hoa lan được hồi sinh tốt hơn. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và cách làm này để tạo điều kiện cho những cây hoa lan bị thối hoặc bị nấm, nó sẽ được hồi sinh rất dễ. Sau đó chúng ta sẽ lau khô lại. Khi các bạn sử dụng những cách làm này thì nó sẽ giúp cho những cây yếu sẽ được hồi sinh. Các bạn sử dụng bột baking soda, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta không bị nấm. Và đây là một trong những chất rất dễ tìm tại nhà. Cho vào 1 lít nước. Và chúng ta hãy sử dụng ngay nước này. Các bạn lau cho những chiếc lá lại một lần nữa. Và cách làm này để giúp khi chúng ta hồi sinh thì hoa lan nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho cây được phục hồi phát triển tốt hơn. Sau đó hãy cho nước này vào đây. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được kháng khuẩn khử trùng. Và khi hồi sinh thì phần gốc sẽ không bị nấm. Và chúng ta cũng ngâm phần gốc này trong 25 phút.
để nó bảo vệ cho phần gốc này khi trồng lại sẽ không bị nấm và không bị thối rễ. Dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và hãy lau cho những chiếc lá. Nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó giúp cho lá luôn được sạch. Và những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này, nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, phát triển rất khỏe mạnh. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho cây được khỏe mạnh hơn. Và hãy tưới nó vào gốc. Hoa lan sẽ được xanh tốt và được khỏe mạnh hơn với cách làm rất dễ này. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Trồng lại bằng vỏ thông. Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi những chiếc rễ còn tươi và khỏe. Nếu những chiếc rễ đã bị hư nhiều thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Cho vào một ít rêu. Để nơi mát không tưới nước trong 5 ngày. Sau đó các bạn hãy cho sáp càng cày vào đây. Và nó là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan của các bạn khi hồi sinh thì những phần này nó sẽ được bảo vệ rất tốt. Sau đó các bạn dùng những sợi dây hút nước như thế này và chúng ta sẽ cột lại phần này. Và cách làm này để giúp cho phần này được giữ ẩm, rễ sẽ được mọc lên. Sau đó hãy đặt vào đây. Cho nước vào. Những sợi dây này nó sẽ được hút nước lên. Và cách làm này để giúp cho phần gốc của cây luôn ẩm nhưng không ướt. Và nước sẽ không chạm vào gốc của cây. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Cách làm này nó sẽ giúp cho phần gốc này được hồi sinh, rễ rất nhanh và cây luôn được khỏe mạnh. Các bạn dùng nước để phun sương giữ ẩm cho cây mỗi tuần một lần. Để ở nơi có ánh sáng. Sau 5 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Khi chăm sóc hoa lan thì bã cà phê này các bạn đừng bỏ đi và chúng ta hãy tận dụng nó. Dùng một thìa
cho vào 1 lít nước. Sau đó hãy lọc bỏ cặn. Các bạn hãy tưới đều vào gốc của cây, giúp bảo vệ rễ và chất trồng không bị nhiễm khuẩn. Vì trong cà phê cũng có tính kháng khuẩn nhẹ, chứa rất nhiều dưỡng chất giúp cho hoa lan được phát triển. Và hãy để trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy ra, và trong những ngày thường chỉ dùng nước tưới phun sương giữ ẩm, và nên áp dụng 6 ngày một lần. Để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được hồi sinh và phát triển rất tốt. Sau đó hãy đậy lại. Và đây là kết quả sau 50 ngày tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên và cây đã phát triển thêm một chiếc lá mới. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho rễ được phát triển rất tốt. Và luôn có những cách làm mà mình đều có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn một cách làm đơn giản và dễ. Với cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Cây sẽ được phát triển rễ tốt và khỏe mạnh. Luôn có những cách làm và những phụ đề. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Hoa lan của chúng ta sẽ luôn phát triển được những chiếc rễ tốt hơn khi độ ẩm được duy trì theo cách này. Và giai đoạn này, các bạn có thể yên tâm để trồng lại. Và chúng ta sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này, nó sẽ phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Phương pháp rất hiệu quả cho những cây hoa lan được phát triển khỏe mạnh hơn. Và bây giờ mình sẽ trồng lại cây hoa lan này. Và sau 50 ngày thì gốc cây này cũng đã phát triển lên cây hoa lan rất tốt và rất khỏe. Và giai đoạn này sẽ không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và các bạn hãy thường xuyên dùng nước để phun sương giữ ẩm. Nó sẽ giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Phương pháp hiệu quả cho những cây hoa lan được hồi sinh từ gốc cây đã bị thối. Hãy trồng lại cây hoa lan này. Và mình trồng bằng vỏ thông. Với những cách làm này, chúng ta sẽ yên tâm. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển được xanh tốt. Và nó sẽ luôn được khỏe mạnh hơn với cách đơn giản này. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.